Chỉ một mình Đường Bại mà đã khắc chế được 3 phần chủ lực của ta, nếu là Đường Thập Ngũ và 4 phòng cùng ra tay thì chắc chắn càng khó khăn hơn. Xe ra ta vẫn đánh giá thấp Đường Môn, trận chiến phạt đường này còn hung hiểm gấp trăm lần so với tưởng tượng. Dù cuối cùng hoàn thành được sứ mệnh nhưng chỉ sợ phải trả một cái giá quá đắt, vì vậy trận này. Đại sư ca, huynh phải thắng Đường Bại để làm nhụt nhuệ khí của Đường Môn, nếu không hậu quả thật khó lường. May nhờ có đại sư huynh kịp thời cứu viện, ta mới thoát chết. Như từ cõi chết trở về, Lãnh Huyết không khỏi rùng mình, nhưng chàng không dám chậm trễ, vội vận toàn lực trị thương. Vì các chiến hữu vẫn đang liều mình chiến đấu vì chính nghĩa. Lúc này Vô Tình và Đường Bại đang gườm nhau. Không ngờ vẫn còn cơ hội đối quyết với ngươi, tốt quá, hê hê. Chừng nào ngươi chưa ngã xuống thì ta vẫn phải theo ngươi đến cùng. Hắn không tu luyện nội công, lại bị trọng thương, nếu chỉ bằng ý chí thì không thể hồi khí nhanh như vậy được, chuyện này ắt hẳn có vấn đề. Dù thế nào hôm nay ta cũng phải tìm cho được kết quả rõ ràng, Vô Tình minh khí của ngươi có bao nhiêu chiêu. Lâm trận ứng chiến là cách giành phần thắng hay nhất, vì vậy công phu của tại hạ chỉ dùng ý không dùng chiêu, Vô Tình minh khí cũng vậy. Nếu muốn thì vẫn có yếu quyết, tại hạ đặt tên là Minh khí tứ tuyệt. Minh khí tứ tuyệt, Phong Trung Vũ, Hoa Ánh Lệ, Tuyết Lý Trâm, Nguyệt Bán Loan. Minh khí tứ quyết, Linh Quang Thiểm, Ánh Tùy Hình, Bạo Lôi Kinh, Phẫn Ám Tinh. Minh khí tứ tuyệt mượn lực đánh lực, nhanh như chớp, Vô Tình nhờ tuyệt kỹ này mà vang danh thiên hạ nhưng vẫn không tự mãn. Vô Tình biết tuyệt kỹ này khi gặp cao thủ có khí kình hộ thể cứng như sắt thép thì sẽ không có tác dụng nên chẳng có ý đột phá. Dùng kỳ kim của thiên trúc cộng thêm xảo thủ diệu tâm, cuối cùng Vô Tình cũng sáng chế ra được loại ám khí mới gọi là tứ danh khí. Hùng dạng của tứ danh khí rất kỳ dị, hoặc bên trong có thuốc nổ, lực sát thương cao hơn ám khí bình thường gấp trăm lần. Bạo Lôi Kinh, phần đuôi chưa thuốc nổ, uy lực như sấm nổ, có thể công, có thể thủ. Phần Ám Tịnh, uy lực thực sự của nó vẫn là một bí mật. Ánh Tùy Hình, có mũi nhọn hình lục giác, khi phóng ra sẽ ma sát với không khí tạo ra ánh sáng khiến đối thủ lóa mắt. Phen này ngươi chết chắc. Đánh hoài không thắng lại bị trọng thương nhiều chỗ. Đường Bại như hổ dữ tiến tới Vô Tình. Xú bổ khoái, mau nạp mạng đi. Vừa dứt lời Đường Bại liền tấn công tới tấp không cho Vô Tình kịp nghỉ ngơi. Vô Tình không có chân khí hộ thể, khi bị thương thì hậu quả rất lớn nên thường chuẩn bị thánh dược trị thương để nhanh chóng hồi khí. Đại Hoàn Kim Đơn chỉ có tác dụng tức thời, trận này nếu kéo dài càng lâu thì càng bất lợi cho ta. Biết Vô Tình không có nội công diệt tịch thoái của Đường Bại đánh ra, còn giải kình xuống đất khóa đường lui của Vô Tình. Nhìn hình đoán chữ Vô Tình đã biết phải tốc chiến tốc thắng trận này. Vô Tình vung tay, hào quang của Linh Quang Thiểm lập tức tỏa ra. Trò cụ dích này mà muốn đả thương được ta à? Đường Bại là một tay lão luyện nên hắn vội nhắm mắt, lại dùng than thủ siêu phàm xuất ly hồn trường để đỡ minh khí. Minh khí là dùng để khắc chế những cao thủ tuyệt đỉnh, há lại dễ dàng bị Đường Bại ngươi phá sao? Đường Bại ngươi vui mừng hơi sớm qua đấy. Tu vị của Đường Bại ngoài ánh mắt còn có thể nghe gió đỡ chiêu, nhưng lúc này thật kỳ lạ. Sao minh khí vừa rời khỏi tay đã không những không có tiếng gió mà cả xung quanh cũng yên lặng, hỏng rồi. Phát giác sự thể không bình thường nhưng có lẽ đã quá trễ chăng? Cho ngươi biết sự lợi hại của minh khí. Đường Bại đột nhiên bị mất thính giác chỉ vì ngoài quang Linh Quang Thiểm, Vô Tình còn dùng Phẫn Âm Tịnh. Bên trong có ống thông gió, khi sử dụng phối hợp với Linh Quang Thiểm làm đối phương mất cảnh giác. Khí kình hộ thể của tên này rất lợi hại, dù minh khí có sắc bén cỡ nào thì cũng chỉ làm hắn bị thương ngoài ra, muốn làm trọng thương chỉ còn cách dùng Bạo Lôi Kinh. Vô Tình dày công ủ mưu để đối phó với A Tị Đạo của Đường Bại, một chiêu cuối cùng này nhất định phải phá cho được khí kình hộ thể của hắn. Đường Bại lúc này thân bất do kỳ, không thể có phản ứng chống đỡ nào. Phần đầu Bạo Lôi Kinh có hình như mũi khoan để có lợi cho phần đuôi phát huy sức tàn phá. Lôi hỏa tiêu nếu nổ ở cự ly gần thì lực sát thương tăng lên gấp trăm lần, có thể xuyên phá đến tận lục phủ ngũ tạng. Đường Bại, cuối cùng ngươi cũng phải nếm mùi thất bại. Nhưng nụ cười của Vô Tình tắt ngay lập tức vì tưởng thế nhưng không phải thế. Sao lại thế, tên này có phải là người không? Khụ, Vô Tình minh khí quả nhiên lợi hại. Bây giờ đến lượt ngươi nếm mùi lợi hại của A Tị Đạo. Vô Tình vẫn bình tĩnh, hai quả bạo lôi lập tức bắn ra. Nhưng Đường Bại vẫn không né tránh mà phóng thẳng đến Vô Tình. Đường Bại này thà chết chứ không để thất bại một lần nữa. Trước tình thế này chỉ e Vô Tình lãnh ít giữ nhiều, nếu không muốn nói là táng mạng như chơi.
Bên này nê thủ thân pháp đã giúp Đường Cửu Đình tránh được một cước của Truy Mệnh. Tam bổ đầu danh bất hư truyền, thần thoái vừa nhanh vừa mạnh. Không ngờ thân pháp của tên lùn này nhanh lẹ đến thế. Kiểu né đòn của hắn thật không giống ai, nhưng Truy Mệnh đánh hoài vẫn không thể trúng. Ngược lại Toái Hồn Cửu Định thừa thế phản kích. Các chiêu thức của Tam gia đều chí mạng, tôi sắp chịu hết nổi rồi. 8 đỉnh cùng phóng ra, cương nhu khác nhau, chỉ hơi sơ suất là thua liền, thật là lợi hại. Cách điều khiển đỉnh của Đường Cửu Đình tạo ra một hàng rào bảo vệ quanh người hắn. Truy Mệnh buộc lòng phải tăng tốc độ tấn công, Truy Ảnh và Truy Nhật lập tức xung phá. Thoái cước đẩy lửa trong đỉnh giạt ra hiệu ảnh vô tung đã đánh trúng hông của Đường Cửu Đình. Bị trúng một cước nặng, Đường Cửu Đình không còn cười được nữa. Có điều bị trúng chiêu nhưng thương thế không nghiêm trọng, quả là không uổng danh được xếp vào hàng ngân giai sát sứ. Còn có thể mượn kình để thoát ra, xem ra cước này không làm y trọng thương. Nếu muốn làm y bị thương chắc phải đánh vào đầu y. Nghĩ rồi Truy Điện nhanh chóng xuất kích, một chiêu tưởng rằng đắc thủ nhưng... Ha ha, giờ đã đến lúc Tam gia phải nếm mùi đau khổ rồi. Nê thu tá kình pháp. Toái hồn liệt phách, chịu trận liên tiếp 3 chiêu, giờ là lúc Đường Cửu Đình phản công. Chà, đỉnh nhỏ mà kình đạo lớn, nếu không kịp thời vận kình hộ thể thì chắc đã tan xương nát thịt rồi. 8 cái đỉnh bay vút lên không tụ lại, Đường Cửu Đình thổ kình áp đỉnh đánh xuống. Giờ là Nguyên Bảo Lạp Trúc. Thế tới như sao băng, nhưng Truy Mệnh liền dùng truy phong, hai chân vận múa tạo thành cuồng phong thổi tắt lửa trong đỉnh. Lửa tắt thì đỉnh cũng chỉ là một cái lò vứt đi, Truy Mệnh lao đến như sóng trào. Tên lùn ngươi hí hửng quá sớm đấy. Một đòn truy đánh thẳng vào trung lộ, tưởng rằng chiêu này đắc thủ nhưng trên mặt Truy Mệnh hiện lên vẻ khó hiểu. Bỗng toàn thân Đường Cửu Đình phát tán ánh sáng vàng đồng. Ngươi mới là kẻ hí hửng quá sớm đấy, vì ngươi tính toán tệ quá, đã để sót mất một đỉnh. Đỉnh đó chính là ta đây. Một chiêu kim đỉnh công toàn lực được Đường Cửu Đình đánh thẳng vào Truy Mệnh, cái đỉnh thứ 9 thì ra chính là y. To be continued.